Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Men 4X. Hôm nay Men 4X có nhã hứng thưởng trà, mà tự nhiên chợt nhớ tới một đất nước mà có cái văn hóa thưởng trà rất là đặc biệt. Đó là đất nước Nhật Bản. Mình thưởng trà và ăn bánh, một trong những cái thú ẩm thực rất là tao nhã của người Nhật. Nên hôm nay Men 4X quyết định làm một cái món bánh mà liên quan tới đất nước Nhật Bản. Một cái biểu tượng mà ai nghĩ tới đất nước Nhật Bản đều nghĩ tới, đó là hoa anh đào. Cái món bánh của mình cũng liên quan tới hoa anh đào, đó là món há cạo hoa anh đào. Bây giờ mình cùng làm nhé. Cái nguyên liệu đầu tiên đó là thịt, 100g thịt. Mình sẽ thái nhỏ thịt này ra và băm nhuyễn. Tiếp theo là 100g tôm, cũng thái nhỏ hạt lựu ra và băm nhuyễn. Cà rốt, thái hạt lựu. Củ cải trắng cũng thái hạt lựu nốt. $40g nấm đông cô, cũng cắt nhỏ thái hạt lựu ra nhé.
và 20g hành thái nhỏ. Sau đó thì mình trộn lẫn tất cả những thứ trên vào với nhau, nêm nếm thêm bột nêm, muối, nước mắm, đường cho vừa nhé. Bước tiếp theo mình sẽ nấu nước màu hồng để làm cái vỏ bánh. Mình sẽ dùng rau dền để nấu, lấy cái nước của nó để pha với bột mì cho ra cái màu vỏ bánh màu hồng rất là đẹp. Và cái công đoạn tiếp theo mình sẽ pha bột để làm cái vỏ bánh. Mình sẽ cho 150g bột tàng mì. Cái bột này thì là tinh bột mì nha các bạn, cùng với là 70g bột khoai tây, thêm một chút muối, trộn đều tất cả với nhau. Cái nước rau dền hồi nãy bây giờ mình sẽ nấu nóng nó lên tầm 80 độ. Nhớ là đổ từ từ, đừng có để cái bột nó bị nhão quá nhé các bạn. Cho thêm một ít dầu ăn vô, dùng tay trộn đều bột. Các bạn có thể làm sao cũng được, trộn bột rồi quay tay rồi tất cả các thứ, làm sao cho bột nó mịn và dẻo. Như vậy là đã đạt nha các bạn. Bây giờ mình sẽ dùng cái số bột này, mình lăn ra thành một cái cây bột dài. Chia cái cây bột này thành nhiều cái miếng nhỏ, mỗi miếng đó mình sẽ vo tròn để tạo cái vỏ bánh. Dùng một con lăn để cán cái vỏ bánh này cho đều. Sau đó mình sẽ cho nhân vô và tạo hình cái cánh hoa anh đào. Các bạn chú ý cái chỗ này thật là kỹ nhé. Mình sẽ tạo từng cánh và tạo cái nếp nhăn cho cái cánh, trông cái cánh nó thật hơn.
Thành phẩm là một cái hoa anh đào 5 cánh rất là đẹp. Tiếp tục làm cho cái phần bột còn lại. Cái công đoạn cuối cùng đó là hấp bánh. Mình hấp bánh trong tầm 15 phút. Wow, rất là thơm. Bây giờ thì mình trình bày thôi, cho từng chiếc bánh ra và mình sẽ thêm vài cái cọng bạc hà vô để tạo những cái màu xanh, nhìn trình bày cho đẹp. Bánh hấp xong là có cái độ trong, màu hồng rất giống cái màu của hoa anh đào nha các bạn. Thành phẩm cũng rất là đẹp phải không? Cảm ơn các bạn đã xem video. Hãy đăng ký, like và chia sẻ ủng hộ kênh. Xin cảm ơn rất là nhiều.